xanh Nam Điền 3 thân. Tuổi đời hàng trăm năm. Trị giá 2 tỷ đồng. Cây xanh Nam Điền trị giá 2 tỷ đồng của ông Thoan Văn Giang. Như đã từng đề cập ở video trước, trong video này Việt Story sẽ giới thiệu tới khán giả của mình một trong những báu vật của ông Nguyễn Hữu Thoan, người thường được giới chơi cây cảnh tôn xưng là sếp, là sư phụ chân quý nhất. Đó chính là một cây xanh Nam Điền trị giá lên tới 2 tỷ đồng. Trong khoảng sân được đặt tới hàng trăm chậu cây cảnh với đủ loại, đủ kiểu dáng khác nhau. Cây xanh Nam Điền trị giá 2 tỷ đồng này được đặt ở vị trí trung tâm cùng với một cây xanh khác có trị giá 1,6 tỷ đồng. Ngày trước tôi mua cái này 1 tỷ. Cây này mua 1 tỷ, cây kia mua 900. Nhưng mà cây kia tôi bán năm ngoái rồi, người ta bán rằng cháu vẫn gửi đây. Đấy. Là bao nhiêu tiền ạ? 1,6 tỷ. Thế còn cây này bây giờ là hiện tại là bao nhiêu? Cây này thì bây giờ là trị giá thực là 2 tỷ đấy. Vâng. Khác với những chủ nhân sở hữu những cây cảnh khác, nói về cây xanh của mình, ông Thoan không khoác cho nó bất cứ mỹ từ nào, thậm chí dáng thế của cây, ông Thoan cũng cho rằng gọi thế nào ra thế. Dáng thế nói chung là như cây này người ta cứ gọi là cây xanh Nam Điền 3 thân. Tức là nó có 3 cái thân như này thì người ta gọi là cây 3 thân. Thế rồi còn nó già, nó u cục thì người ta thích. Thì cái dáng thì tên gọi chỉ là cái tên gọi, mình gọi nhờ tên thế chả thế. Già và u cục đẹp là lợi thế nổi bật nhất của cây xanh Nam Điền này. Chỉ vậy cũng là đủ để cây xanh của ông Thoan được nhiều người chơi cây cảnh biết tới. Ai có cây đẹp nhé thì cả miền Bắc đã biết được kìa. Cây xanh nhà tôi thì không phải ở Văn Giang biết nhé, thậm chí là Thanh Hóa có rất nhiều người biết, các tỉnh luôn. Đại khái như thế chứ không phải là ông bảo ông đẹp, nhưng mà đấy là ông bảo thôi. Còn đẹp hay xấu là từ xã hội người ta biết hết đấy mà. Đại khái. Mua cây 1 tỷ, tưới tắm, chăm sóc trong vòng 5 đến 7 năm, giá trị của cây tăng lên thành 2 tỷ. Có lẽ ít ngành nghề nào có lợi nhuận như vậy. Tuy nhiên, không phải bao giờ câu chuyện cũng xuôi chiều. Như cây này tôi mua lúc bấy giờ 1 tỷ, nhưng mà mua xong cũng giả tôi 1,5 tỷ tôi không bán. Thế nhưng mà có những cây tôi mua 1 tỷ 10 năm nay rồi, thực bây giờ ai mua 30 triệu tôi bán. Nó là cái cây cảnh như thế đấy. Giống như đa phần những người chơi cây cảnh khác, ông Thoan hiếm khi vừa lòng hoàn toàn với dáng thế của cây, ngay cả khi đó là những cây cảnh có giá trị hàng tỷ đồng. Tiếp tục tạo tác để hoàn thiện hơn cho cây xanh trị giá 2 tỷ đồng này là công việc hàng ngày của ông Thoan. Ông Thoan quan niệm: cái cây nó khác người ở chỗ là người hiền lành thì người ta quý, nhưng mà cây hiền lành thì người ta ghét. Đây, nó phải nghịch ngợm, nó phải là bướng bỉnh một chút thì người ta mới thích. Cũng theo lời ông Thoan, những vết khoan đục mới này sau một thời gian nhất định sẽ biến thành những u cục mới, qua đó tăng thêm độ nghịch ngợm, giữ dằn cho cây. Chắc chắn sẽ có rất ít người sẵn sàng bỏ ra 2 tỷ đồng để sở hữu cây xanh Nam Điền này. Tuy nhiên, việc ngắm nhìn thì lại hoàn toàn miễn phí. Và nếu việc ngắm nhìn qua video vừa rồi chưa thỏa mãn thì các bạn hoàn toàn có thể tìm đến nhà hàng Ngọc Thoan Cây Cảnh ở trung tâm thị trấn Văn Giang, Hưng Yên để thỏa mãn tình yêu cây cảnh, cây bonsai của mình. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.